150. Mình không dùng cái đĩa mà dùng kích lớn hơn được, phải dùng phương tiện của nó. Và vì nó dùng một lần là 2 cái đĩa, cho nên là bất cứ vấn đề sử dụng gì với nó xảy ra với một đĩa là phải đi một lần là hai cái đĩa, không được hai một đĩa được. Tại vì độ mòn của nó, độ mẻ của nó mỗi cái khác nhau, khi nó không đồng đều vậy tôi bỏ lên đường chạy nó sẽ không ổn định. Chưa kể có những cái chuyện chẳng hạn nó dằn sóc nó vỡ, cho vào như thế này, qua dưới đây kia hỏi sau đó mình đặt cái lồng đèn tuần tự từng cái một có chỗ sâu mà mình sẽ được đọc mình muốn. Cái ống này hiện tại bao nhiêu? Cái ống này là 20. Mình để cái kích thước 30 thôi. Mình ví dụ là mình sẽ cắt cái rãnh 20, cái ống 20 thì mình sẽ cắt cái rãnh 30, rồi đó mình để theo một xíu chỉ hơi kéo rồi để cái quy cắt của nó thì cái rãnh nó là 30. Khóa nút ở đây, ở đây mình khóa. Nhớ là nút này là vừa bấm nút vừa dặn cái này luôn nha. Rồi cắt bấm mạnh, bấm giữ tắt điện trước đi, anh tự cho tường trước, anh trong cái đường rãnh cũ này, nhìn cái rãnh cũ chưa? Cắt đường mới rồi anh